Có thể trong thế kỷ 21 này, thế hệ con cháu của chúng ta sẽ được bay trên những chiếc phi thuyền đến mặt trăng. Không có một môi trường nào xa lạ hơn đối với cơ thể con người như không gian không trọng lượng trong vũ trụ, nơi nhiệt độ có thể dao động trong khoảng 500 độ C, nơi mà nếu không có sự bảo vệ từ tàu vũ trụ thì máu trong người có thể sôi lên sùng sục. Những máy móc tối tân nhất được phát minh để đưa con người lên vũ trụ, và hệ quả của việc sống lâu dài trong khoảng không vũ trụ vẫn còn phải được nghiên cứu kỹ lưỡng. Vậy thì tại sao lại có nhiều người muốn du hành đến vũ trụ như vậy? Ý tưởng du hành lên vũ trụ có gì đó rất khó diễn tả qua những khám phá khi ở đó. Chúng tôi có cảm giác như được tiếp xúc với một thế giới huyền bí, thiêng liêng. Tôi nghĩ lý do chủ yếu là như vậy. Tôi nghĩ một trong những lý do con người muốn du hành vào vũ trụ là để xem liệu chúng ta có phải là những sinh vật duy nhất trong vũ trụ này, hoặc còn có một vài dạng sống nào khác ngoài kia hay không. Đó là một trong những ước muốn lớn nhất của tôi. Tôi muốn tìm hiểu về những người ngoài hành tinh. Chúng ta đã có bạn đồng hành. Bất kể lý do là để tìm kiếm những người ngoài hành tinh hay là Chúa Trời đi nữa, thì lý do cơ bản nhất vẫn là muốn tìm hiểu về vũ trụ bao la. Chúng ta thường bị thu hút bởi những gì lớn lao kỳ vĩ. Hãy nghĩ đến việc con người đã lao tâm khổ tứ như thế nào khi quyết tâm đến với Bắc Cực và Nam Cực vào nửa đầu thế kỷ 20, hoặc tại sao chúng ta lại quyết tâm lên được đỉnh Everest. Điều đó giống như việc chúng ta muốn thám hiểm vũ trụ vậy. Tôi nghĩ trong tương lai xa, chúng ta vẫn còn mong muốn lên vũ trụ. Con người là những sinh vật thích di cư, và chúng ta luôn muốn di chuyển từ nơi này đến nơi khác, mà đôi khi vì những lý do gì mà chúng ta không rõ. Tôi nghĩ điều này có thể vẫn còn đúng. Vì thế, có rất nhiều lý do tại sao con người muốn thám hiểm vũ trụ. Tôi nghĩ lý do đơn giản nhất là chúng ta muốn đi thật xa thế giới mà chúng ta đang sống để khám phá. Đó là bản năng cơ bản của loài người. Một lý do khác nữa vừa mới được tìm ra. Chúng ta vừa biết được rằng trái đất luôn gặp nguy cơ bị tấn công bởi các thiên thạch vào sao băng. Tất nhiên điều đó không thường xuyên xảy ra, nhưng nếu xảy ra thì hậu quả sẽ vô cùng tàn khốc. Vì vậy, sẽ an toàn hơn nếu chúng ta thiết lập được những lãnh thổ khác ở mặt trăng hay sao Hỏa, hoặc ở đâu đó nữa, để nếu như có một ngày trái đất bị diệt vong, thì loài người vẫn còn một nơi khác để sinh tồn. Người Mỹ bắt đầu có hứng thú với khoa học vũ trụ vào năm 1957 khi biết tin Liên Xô đã chế tạo thành công vệ tinh bay quanh trái đất. Ở độ cao 560 dặm so với mực nước biển, với vận tốc ước tính đạt 18.000 dặm một giờ, vệ tinh đầu tiên của con người đã được phóng lên tại đây bởi Liên bang Xô Viết. Vào năm 1961, người Xô Viết làm cả thế giới sửng sốt một lần nữa khi họ phóng vệ tinh nhân tạo đầu tiên lên vũ trụ. Đây là tàu Bình Minh 1, hãy chuẩn bị phóng. Nhà du hành vũ trụ Yuri Gagarin nói về chuyến du hành đầu tiên của ông lên vũ trụ. Tôi đã tìm kiếm khắp nơi, nhưng không thấy Chúa đâu cả. Người Xô Viết có thể đã không tìm thấy Chúa, nhưng họ đã tìm thấy vinh quang. Vài tuần sau, Hoa Kỳ đã phóng thành công con tàu mang nhà du hành Alan Shepard lên vũ trụ. Tuy chỉ có 15 phút bay lên vũ trụ, nhưng đó cũng là bước tiến đầu tiên của Hoa Kỳ trong kỷ nguyên chinh phục vũ trụ. Chúng tôi đã chọn điểm đến là mặt trăng. Chúng tôi chọn điểm đến là mặt trăng, không phải vì nhiệm vụ này dễ dàng, mà là vì nó khó khăn hơn nhiều. Chính chúng tôi là những người chinh phục vũ trụ. Tổng thống Kennedy lên tiếng khẳng định rằng chính Hoa Kỳ mới là những người đầu tiên đặt chân lên mặt trăng. Tuy vậy, Tổng thống Kennedy không còn sống để thấy giấc mơ của ông được trở thành hiện thực.
Khi tàu Apollo 11 đáp xuống mặt trăng vào năm 1969, những nhà du hành người Mỹ là Neil Armstrong và Buzz Aldrin đã trở thành những người đầu tiên đặt chân lên một hành tinh khác ngoài trái đất. Khi nhận ra rằng mình thật may mắn vì đã làm được những việc mà rất ít người có thể làm được, bạn sẽ tự đặt câu hỏi mình đã may mắn đến thế nào. Đó quả thực là một mốc son trong cuộc đời, trừ khi bạn định giấu đi điều đó, khi không muốn những người khác nhìn bạn với một con mắt khác biệt. Kể từ những bước đi đầu tiên của Aldrin và Armstrong, mới chỉ có hơn 10 người đã đặt chân lên mặt trăng và hơn 400 người đã từng bay lên vũ trụ. Họ đã cắm cờ lên rồi, bạn có thể thấy lá cờ có hình ngôi sao và các sọc. Hãy đi con tàu lượn siêu tốc lớn nhất. Bạn sẽ thấy được sự hào hứng tột cùng của việc này đến thế nào. Tôi không cho rằng việc ngồi đó và nghĩ đến hàng nghìn hàng triệu điều không may mắn có thể xảy ra là một việc làm có ích. Rất nhiều tiếng động ồn ào, rung và lắc dữ dội. Khói và lửa phun lên từ phía trước cửa sổ. Chất nổ đẩy được sử dụng trên tàu vũ trụ rất lớn và mạnh, giống như một vụ nổ lớn kéo dài khoảng 8 phút, có thể đưa bạn vào khoảng không vũ trụ. Động cơ của tàu vũ trụ có sức mạnh rất lớn. Chúng sinh ra một lực đủ để nâng bổng 200 chiếc xe ô tô và giữ chúng lơ lửng ổn định trong không trung. Nhiên liệu được sử dụng cũng rất lớn. Tuốc pin bơm cung cấp nhiên liệu cho động cơ. Khoảng không vũ trụ bắt đầu được tính từ rìa của bầu khí quyển trái đất ở độ cao 80 km trên không trung, nhưng tàu vũ trụ bay ở độ cao khoảng 288 km. Làm cách nào nó có thể lên được tới đó? Khoa học vũ trụ dựa chủ yếu vào lý thuyết về chuyển động của Isaac Newton. Lý thuyết cơ bản về chuyển động của tên lửa đã có từ cách đây 300 năm. Wayne Lee, nhà khoa học nghiên cứu về tên lửa, sẽ giải thích cụ thể hơn. Tin hay không thì tùy bạn, nhưng bạn không cần phải là một nhà khoa học nghiên cứu về tên lửa để hiểu được tên lửa hoạt động như thế nào. Có thể tưởng tượng quả bóng này giống như một tên lửa được hoạt động nhờ khí nén. Khi không khí thoát ra ngoài, nó sẽ đẩy quả bóng bay lên. Đây chính là định luật về sự chuyển động của Newton. Wayne Lee lần đầu tiên đi giày trượt băng trong 15 năm, tất cả là vì mục đích khoa học. Theo định luật Newton, đối với bất kỳ một lực nào đều xuất hiện một lực ngang bằng nhưng nghịch chiều với nó. Vì vậy, nói đơn giản thì tôi không thể đẩy một vật gì mà không tránh khỏi có một lực tác động ngược chiều như thế lên bản thân mình. Vì thế, trong ví dụ đơn giản này, bạn có thể thấy nguyên lý hoạt động của tên lửa. Bạn có thể tưởng tượng tôi là tên lửa và người đứng bên cạnh tôi đây là chất đốt của tên lửa. Khi tôi tác động vào chất đốt một lực thì lực đó lại tác động ngược chiều lên tôi. Đây là phi hành đoàn của tàu Apollo 13. Chúc tất cả các bạn một buổi tối vui vẻ. Và chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng. Đối với đạo diễn phim Ron Howard, công đoạn thử thách nhất của việc quay phim về chuyến bay vào vũ trụ của tàu Apollo 13 là làm thế nào để diễn đạt tình trạng không trọng lượng. Chúng tôi đã làm một việc mà chưa một hãng phim nào làm trước đó. Chúng tôi đã cố gắng hết sức để mang đến cho người xem một cảm giác thực sự về việc du hành vũ trụ là như thế nào. Các nhà du hành vũ trụ trông giống như đang trôi bồng bềnh vậy, nhưng thực ra là họ đang rơi xuống. Để mô tả điều này, Wayne Lee đã phải diễn một pha hành động nguy hiểm. Thật ngạc nhiên, tình trạng không trọng lượng đối với phi hành gia trên tàu vũ trụ và nhảy bungee, một môn thể thao mạo hiểm giống nhau hoàn toàn, chỉ khác duy nhất ở cảm nhận mà thôi. Nhà du hành vũ trụ sẽ cảm thấy như mình đang trôi bồng bềnh hơn là rơi tự do, bởi vì con tàu vũ trụ cũng đang rơi cùng với họ trong quỹ đạo. Khi nhảy tự do như vậy, bạn sẽ có cảm giác như luồng không khí đang ùa qua mặt mũi và cảm thấy như sắp rơi xuống mặt đất đến nơi. Tôi đã nghĩ đến một căn phòng không trọng lượng. Tôi biết những phi hành gia đã luyện tập vất vả, giá như có một căn phòng như thế cho tôi. Tôi biết rằng tình trạng không trọng lượng là không thể xảy ra trên trái đất.
Nhưng chúng ta có thể mô phỏng nó trên một chiếc máy bay bằng cách vẽ một đường parabol, giống như khi đu quay siêu tốc nhào lộn trên không trung vậy. Bạn có cảm giác như đang đối mặt với thử thách khi phi công điều khiển máy bay lượn thành hình vòng cung, và bạn có cảm giác như đang rơi tự do vậy. Bạn thực sự sẽ cảm thấy rất hào hứng. Bạn sẽ cảm thấy việc này vô cùng phấn khích. Cá nhân tôi chưa từng làm điều này bao giờ. Tôi cũng không phải là diễn viên, nhưng cứ mỗi khi có một diễn viên diễn cảnh này, họ lại đi về phía đuôi máy bay khi máy bay lượn hình vòng cung. Họ có cảm giác như mình là những siêu nhân. Đó thực sự là một môn thể thao mạo hiểm, mang lại rất nhiều niềm vui. Đến nỗi khi hạ cánh, bạn sẽ cảm thấy vô cùng tiếc nuối vì không có được cảm giác như vậy nữa. Khi rơi, tôi cảm thấy mình ở trong trạng thái không trọng lượng, bởi vì tôi đang rơi cùng chiếc xe. Tôi đã bị nhấc bổng khỏi ghế ngồi. Cảm giác này giống hệt với các phi hành gia khi họ đang ở trên tàu vũ trụ. Họ có cảm giác như đang trôi bồng bềnh bởi vì họ đang rơi ra khỏi quỹ đạo trái đất. Không có cảm giác nào giống với việc lơ lửng không trọng lượng ở ngoài vũ trụ. Khi được nhìn ra ngoài rồi chiêm ngưỡng những vì sao và vẻ đẹp của trái đất từ xa, bạn sẽ cảm thấy thật may mắn vì đang được sống trong khoảng không vũ trụ. Vậy những người may mắn này làm thế nào để sinh hoạt bình thường khi đang lơ lửng như vậy? Chúng ta quay trở lại với định luật về chuyển động của Newton. Tôi chọn nơi này bởi vì đây là nơi tốt nhất trên trái đất, cho tôi cảm giác không ma sát, tương tự như những gì bạn sẽ cảm thấy ngoài vũ trụ. Định luật thứ nhất về chuyển động của Newton nói rằng khi một vật đứng yên, nó có xu hướng duy trì sự ổn định đó. Và khi một vật đang chuyển động, sẽ có xu hướng duy trì sự chuyển động đó trong một vận tốc không đổi, chuyển động theo đường thẳng, trừ khi có lực bên ngoài tác động. Nói cách khác, quả bóng khúc côn cầu sẽ không chuyển động nếu không có cây gậy tác động vào nó. Tuy nhiên, quả bóng khúc côn cầu sẽ không thể chuyển động mãi mãi bởi vì có một lực ma sát giữa quả bóng và sân băng sẽ làm chậm tốc độ của quả bóng lại. Tuy nhiên, trong vũ trụ thì không có ma sát. Vì thế, một khi vật nào đó đã chuyển động, thì nó sẽ tiếp tục chuyển động như thế cho đến khi có một lực khác tác động làm cho nó ngừng lại. Trọng lực là một lực quan trọng giúp vệ tinh và tàu vũ trụ quay quanh trái đất, bởi vì nếu không có nó, tàu vũ trụ sẽ bay ra ngoài khoảng không trái đất theo một đường thẳng mà không bao giờ quay trở lại. Chính tốc độ là thứ giữ cho tàu vũ trụ khỏi bị hút quay trở lại mặt đất. Ở vận tốc khoảng 17.500 dặm một giờ, con tàu vũ trụ bay đủ nhanh để thắng được lực hút của trái đất. Nếu tàu vũ trụ bay chậm, thì trọng lực sẽ hút nó quay trở lại trước khi có thể chuyển động theo quỹ đạo tròn. Khi ở trong khoảng không ngoài vũ trụ, bạn sẽ ngay lập tức cảm thấy trôi nổi bồng bềnh. Đó là một cảm giác rất tuyệt diệu. Khi nhìn ra bên ngoài, bạn sẽ nhận thấy vận tốc mà bạn đang bay bởi vì bạn đang nhìn trái đất với một khoảng cách là 200 dặm bên dưới. Bạn vốn đã quen nhìn trái đất trên bản đồ hoặc quả địa cầu, nhưng bây giờ nó ở ngay bên dưới bạn. Bạn sẽ nhìn thấy những nơi như Tây Ban Nha hay Địa Trung Hải. Lúc đó bạn sẽ muốn được đi ra ngoài khoảng không để có thể thoải mái phóng tầm nhìn và quan sát mọi thứ. Bạn có thể nhìn ra xung quanh, thấy các vì sao. Nếu quay đầu lại, bạn sẽ thấy trái đất ở ngay bên dưới. Nhưng mặt khác, bạn cũng có cảm giác khó chịu bởi bộ quần áo phi hành gia được thiết kế đặc biệt, nên bạn sẽ có cảm giác như mọi chuyển động bị hạn chế.
Nếu như bạn muốn gập tay xuống, thì bộ quần áo như ngăn lại. Nếu bạn muốn giơ cánh tay lên, thì bộ quần áo dường như muốn bạn gập tay xuống. Khi đang ở ngoài vũ trụ, tôi không bao giờ sợ hãi. Tôi có cảm giác như đang múa ballet, bởi vì nó rất chậm. Không gian rất yên ắng, giống như đang ở trong căn phòng này. Những gì bạn nghe thấy ở đây giống như những gì bạn nghe thấy trong không gian ngoài vũ trụ. Một tiếng động khe khẽ sẽ cho bạn biết rằng luồng hơi đang chuyển động trên đầu bạn và hệ thống bơm hơi nước đang hoạt động. Mọi thứ chuyển động rất chậm. Con tàu đi hết một vòng trái đất sau mỗi 90 phút. Vì thế, bạn sẽ có 45 phút ban ngày và 45 phút ban đêm. Sau đó, quá trình này lại lặp đi lặp lại. Bạn có thể nhìn ra ngoài và thấy được quá trình chuyển đổi từ ban ngày sang ban đêm. Khi đang là ban ngày, bạn cũng có thể nhìn thấy góc tối của trái đất và thấy được bóng tối sắp sửa kéo đến. Bạn sẽ đi từ ban ngày đến ban đêm chỉ trong vài giây ngắn ngủi. Khoảng không vũ trụ khi xa mặt trời có nhiệt độ rất lạnh và khoảng âm 232 độ C. Khi gần mặt trời, nhiệt độ có thể lên tới 232 độ C. Khi thay đổi đột ngột từ ban ngày sang ban đêm, bạn có thể cảm thấy rõ sự chênh lệch của nhiệt độ. Mặc dù việc du hành ra ngoài vũ trụ là một trải nghiệm tuyệt vời đối với một số người may mắn có được cơ hội đó, nhưng đối với các nhà du hành vũ trụ, họ phải ở lại trên quỹ đạo suốt từ khi con tàu Apollo thám hiểm mặt trăng vào năm 1972. Mặt trăng là một nơi vô cùng hoang vắng. Tôi đã phải thốt lên như vậy khi ở đó. Đó là một sự hoang vắng mênh mông. Tôi có cảm giác như chiếc phi thuyền chỉ giống như một đồ chơi bé xíu của trẻ con vậy. Mặt trăng xét về một khía cạnh nào đó thì không phải là một điểm đến hấp dẫn. Có lẽ bởi vì đó là một nơi quá xa xôi và không phải là một hành tinh mới. Vào năm 1993, một sự kiện đã xảy ra làm thay đổi quan niệm của mọi người về mặt trăng. Một cuộc đấu giá của Sotheby's đã bán đấu giá một con tàu vũ trụ của Liên Xô. Trong cuộc trò chuyện với những người Nga, tôi đã hỏi họ rằng liệu chúng ta có thể có được những con tàu bay lên được mặt trăng hoặc sao Kim hay không. Một trong những con tàu thăm dò này đã đến được sao Kim hay sao Hỏa rồi, nhưng họ không hiểu tôi đang nói tới điều gì. Ý của tôi là bạn không thể bán đi một hiện vật đang ở trên sao Hỏa được. Cuối cùng, ngay trước buổi bán đấu giá, những người Nga đã nói với Sotheby's rằng họ có thể bán vệ tinh robot thứ hai trên mặt trăng mà trước đây người Nga đã phóng lên, và nó vẫn còn ở trên đó. Một người đã trả giá 16.000 đô la qua điện thoại. Tôi cho rằng điều này không chỉ làm những người Nga bối rối, mà còn một số đồng nghiệp của tôi nữa. Họ thực sự đã vò đầu bứt tai nhiều lần vì điều này. Tôi đã phải thông báo rất lâu rằng không có gì là đảm bảo cho tương lai hoạt động của những máy móc như vậy. Và cũng chưa có một luật nào ra đời về việc tính thuế cho những mặt hàng như thế này. Còn có rất nhiều câu hỏi hóc búa được đặt ra. Thực sự, việc này rất lạ lùng. Khi bạn đang sở hữu một vật nằm ở ngoài khoảng không trái đất, nó chỉ làm cho bạn có cảm giác tự hào rằng tôi đang sở hữu một vật hiện đang ở một hành tinh khác. Cuối cùng, thiết bị này đã thuộc về một người Mỹ với giá 68.500 đô la. Thậm chí trước khi có chiếc máy dò tìm này, các nhà khoa học đã rất quan tâm đến sao Hỏa. Phi hành gia Shannon Lucid đã làm việc nửa năm trên trạm vũ trụ của Nga. Giờ đây cô đã sẵn sàng cho một chuyến đi dài hơn. Điều duy nhất tôi muốn làm lúc này là được tới sao Hỏa.
Tôi đã sống trong vũ trụ được 6 tháng. Và bạn biết đấy, đặc biệt là từ góc độ cá nhân, tôi biết thế vẫn là chưa đủ. Và tôi luôn có một niềm say mê đặc biệt đối với sao Hỏa, giống như nhiều người khác trên trái đất này. Du hành vũ trụ luôn là một cuộc thám hiểm vô cùng kỳ thú. Khoảng cách thì vô cùng xa xôi. Để tìm hiểu về hệ mặt trời, một lần nữa chúng ta hãy nghe anh Wayne Lee. Trong mô hình về hệ mặt trời này, trái đất chỉ là một hòn bi có đường kính là 1,27 cm. Tôi sẽ đặt trái đất vào vị trí. Mặt trăng là hòn bi nhỏ hơn, cách trái đất khoảng 0,3 mét. Bây giờ tôi sẽ đến với sao Hỏa. Bên cạnh tôi đây là sao Hỏa, cách trái đất khoảng 100 mét theo đúng tỷ lệ khoảng cách của hệ mặt trời. Nếu muốn đến với sao Diêm Vương, tôi phải đi 15 lần quanh mô hình này. Còn muốn đến với ngôi sao gần nhất, tôi phải đi vòng quanh thế giới một lần. Nếu trái đất có kích thước của một viên bi, thì sao Hỏa sẽ là một quả cầu lớn với đường kính gần 100 mét. Nhưng nếu theo như tỷ lệ của hệ mặt trời, thì việc đi xung quanh sao Hỏa sẽ mất ít nhất 2 năm, và việc đó phải chi phí rất tốn kém. Tôi nghĩ chúng ta chưa thể đến được sao Hỏa trong vài chục năm nữa. Tôi thấy thật vô ích khi đầu tư một khoản tiền vô cùng lớn chỉ để đưa một hay hai người lên sao Hỏa và đưa họ quay trở lại. Tôi nghĩ điều đó thật vô nghĩa và cảm thấy tiếc cho các phi hành gia, bởi vì đó là những gì họ muốn làm. Công nghệ về vũ trụ đang phát triển rất nhanh chóng, và chỉ trong vài chục năm nữa, có thể việc đưa người lên sao Hỏa sẽ dễ dàng hơn. Mọi người thường ca tụng quá khứ và nói rằng thập niên 1960 là thời kỳ hoàng kim của khoa học vũ trụ, nhưng tôi thì không cho là như vậy. Thời kỳ hoàng kim vẫn còn ở tương lai. Chúng ta mới chỉ đi những bước chập chững đầu tiên trong việc khám phá vũ trụ. Chúng ta sẽ tới được sao Hỏa cùng nhiều hành tinh khác nữa trong hệ mặt trời. Điều đó có thể phải mất cả nghìn năm. Nhưng chúng ta vẫn còn một tương lai phía trước. Điều chúng ta phải làm là chinh phục được trọng lực. Để có thể đến với các hành tinh, việc đầu tiên phải làm là chinh phục được lực hút của trái đất. Nếu làm theo định luật của Newton, bạn nghĩ chỉ cần hướng tàu vũ trụ lên trời, khởi động động cơ và sau đó bay đến hành tinh khác. Nhưng trên thực tế, điều đó sẽ không xảy ra được vì bạn còn bị lực hút của trái đất hút trở lại. Vì thế chúng tôi phải tính đến thực tế là tất cả các hành tinh đều quay xung quanh mặt trời. Vì thế ở NASA, để có thể phóng được phi thuyền đến một hành tinh khác, chúng tôi phải đặt nó vào quỹ đạo của mặt trời. Một phương pháp khác liên quan đến việc sử dụng tốc độ. Đó là ban đầu hướng đến một hướng khác, sau đó dùng trọng lực như một khẩu súng cao su. Tương lai của khoa học vũ trụ phụ thuộc nhiều vào các cách tiếp cận sao cho kinh tế hơn. Mỗi một lần phóng tàu vũ trụ tiêu tốn hơn 350 triệu đô la. Nhưng NASA đã tính đến việc cắt giảm chi phí bằng cách phóng những con tàu có thể tái sử dụng được. Con tàu vũ trụ này đã có lần phóng thành công nhất vào năm 1997. Con tàu đó đã có tuổi thọ 1/4 thế kỷ. Máy tính trên tàu thậm chí còn không mạnh bằng một chiếc máy tính để bàn. Chúng tôi đang cố gắng chế tạo một loại máy mới chưa từng có. Nó giống như một chiếc máy bay. Nó cất cánh như thế nào thì sẽ hạ cánh như thế. Trong nhiều mẫu thiết kế đến từ nhiều công ty thiết kế máy bay, NASA đã chọn mẫu của Lockheed Martin để phát triển lên. Con tàu Venture Star là giấc mơ của chúng tôi trong tương lai. Với trọng lượng khoảng 1.000 tấn, nó có thể mang một khối lượng bằng với một con tàu vũ trụ. Nếu dự án này thành công,
Con tàu sẽ thay thế những con tàu vũ trụ hiện nay trong việc chuyên chở các phi hành gia và các thiết bị từ trái đất lên trạm vũ trụ quốc tế và ngược lại. Dự án này sẽ tiêu tốn của NASA rất nhiều tiền của và nhân lực. Tôi có dự cảm mơ hồ về trạm vũ trụ quốc tế, có thể do tôi chủ quan, bởi vì tất nhiên, vào năm 2001, chúng ta đã tạo ra được trọng lực nhân tạo. Chúng ta cần một trạm vũ trụ, và chúng ta rồi sẽ có nó, nhưng đó phải là một trạm vũ trụ thực sự vào đúng thời điểm và với chi phí hợp lý. Tôi không ngại tham gia vào cuộc tranh luận này. Trong khi trạm vũ trụ quốc tế được xây dựng, có rất nhiều tranh cãi đã xảy ra. Dự án này được ra đời bởi các chính trị gia vì những mục đích chính trị, và nó là một dự án quá lớn với sự tham gia của rất nhiều người. Đó sẽ là một chương trình phúc lợi xã hội rất lớn dành cho ngành công nghiệp vũ trụ. Nhưng liệu có mang lại lợi ích hay không thì vẫn còn là một câu hỏi lớn. Sẽ tốt hơn nếu nghĩ đến nó như một hệ thống đường cao tốc nối giữa các quốc gia. Khi xây dựng chúng, không ai biết được rằng sẽ mọc lên nhà máy này ở đây, công ty ô tô kia ở đó. Chúng ta không thể biết được điều gì sẽ xảy ra, nhưng chúng ta biết rằng nếu có cách liên lạc và trao đổi mọi thứ, thì nền kinh tế sẽ được lợi. Điều tôi cảm thấy thích thú nhất về trạm vũ trụ quốc tế không phải là chỉ trạm vũ trụ mà thôi, đó là việc sẽ có một nơi trên vũ trụ giống như trung tâm. Tôi nghĩ điều thú vị không phải là ở trạm vũ trụ, mà là khu vực xung quanh nó. Ví dụ như, tôi rất muốn được trúng thầu làm người cung cấp rau quả cho khu vực sống xung quanh trạm đó. Đây là bước đi đầu tiên của chúng tôi để cung cấp những thiết bị giúp con người có thể làm bất cứ điều gì trong tương lai, nhưng chúng ta cần phải có niềm tin. Sau khi những phi hành gia hoàn thành xong thành phố trong vũ trụ này, sẽ đến lúc chúng ta được đến một nơi mà trước đây không một khách du lịch nào được đặt chân tới. Du hành vào vũ trụ, tôi nghĩ mình sẽ tham gia nếu có cơ hội, thì tôi thực sự muốn tham gia. Có, tôi muốn tham gia. Có chứ, tất nhiên là tôi muốn. Không, tôi không muốn. Tôi luôn muốn được đi thật xa nếu có thể. Điều tôi muốn làm là gặp một người ngoài hành tinh. Với 100 tỷ thiên hà, chắc chắn phải có người ngoài hành tinh ở đó. Tôi chưa đến nỗi chán sống ở Washington. Tôi hiện không có tham vọng đi đâu cả. Theo như tình hình thực tế thì tôi thấy mình còn phải chờ khoảng 20 đến 30 năm sau nữa. Hầu hết mọi người đến từ mọi quốc gia khi được hỏi đều nói rằng nếu có thể, họ rất muốn được du hành vào vũ trụ. Và một bộ phận chiếm khoảng 1/3 số người được hỏi nói rằng họ sẽ dành khoảng 3 tháng lương để làm việc đó. Xin giới thiệu, đây là robot Robbie. Rất hân hạnh được gặp anh. Robbie sẽ ghi tên anh vào danh sách. Đầu tiên, chúng tôi muốn mọi người tập trung vào trong phòng. Shimizu, một trong những công ty xây dựng lớn nhất Nhật Bản, đã phác thảo ý tưởng về một khách sạn xoay. Việc sống trong môi trường không trọng lượng sẽ vô cùng thích thú. Vì thế, nếu bạn có một khách sạn với các cửa sổ bằng tranh, những quầy bar không trọng lượng, vũ trường không trọng lượng, thì tôi nghĩ các vị khách sẽ vô cùng thích thú. Bạn sẽ quay lại chứ? Chắc chắn rồi, không nơi nào trên trái đất thú vị hơn nơi này. Tôi cũng thế, có lẽ lần sau tôi sẽ nghỉ tuần trăng mật tại đây. Tôi có thể sẽ đưa họ bay vài chuyến để kích thích niềm hứng khởi. Đó không nhất thiết phải là chuyến bay đầu tiên, nhưng tôi nghĩ chắc chắn họ sẽ vô cùng thích thú. Tôi rất muốn được thử điều đó. Tôi muốn được ra ngoài khoảng không vũ trụ, nhìn ngắm trái đất từ một góc độ khác và suy ngẫm xem tôi đang ở đâu trong vũ trụ bao la này. Cần phải tách biệt những giấc mơ và các kế hoạch trong ngành công nghiệp vũ trụ. Chỉ có một điều sẽ giữ chân du khách.
mất tới 10.000 đô la cho một phương tiện tái sử dụng được. Khi chúng ta hạ được mức giá xuống còn vài trăm bảng, thì ngành công nghiệp mới phát triển được. Chỉ đơn giản vậy thôi. Trong khi đang săn tìm giải thưởng 25.000 đô la, cha Lindbergh đã suýt mất mạng khi đang điều khiển chiếc máy bay mang tên Linh hồn của Thánh Louis qua biển Đại Tây Dương. Kết quả là sự ra đời của ngành công nghiệp hàng không trị giá hàng tỷ đô la để hạ giá vé máy bay xuống phục vụ khách du lịch. Ngành công nghiệp du lịch vũ trụ cũng có thể đạt được như vậy với chương trình khuyến mại. Đó là giải thưởng trị giá 10 triệu đô la cho một chiếc tàu vũ trụ có sức chứa 3 người, bay lên khoảng cách 62 dặm, vượt ra ngoài vũ trụ cứ 2 lần trong vòng 2 tuần. Theo cách đó, những người đi tiên phong trong lĩnh vực du lịch vũ trụ có thể thu hút nhiều khách hơn bằng các thử nghiệm và học hỏi. Chúng ta đang nói đến việc vượt xa khả năng của con người. Đó là những bước tiến vượt bậc, và các bước tiến đó luôn phải trả giá. Chúng ta đang cố chứng minh rằng không phải chỉ có chính phủ mới có thể cho phép đưa người lên vũ trụ. Rất có thể người thắng cuộc trong chương trình giải thưởng đi du lịch vũ trụ sẽ là người tiên phong trong một loạt chiêu thương mại khác nhằm quảng bá cho du lịch vũ trụ. Trong vòng 10 đến 15 năm sau, để đến được Tokyo, vé hạng nhất của bạn sẽ là một chuyến bay trên tàu vũ trụ, khởi hành từ New York và bay lên độ cao 100 km trên không, sau đó hạ cánh xuống Tokyo. Tất cả chuyến bay chỉ hết có 30 đến 45 phút. Chúng ta có thể nhìn thấy chắc chắn rằng trong tương lai, việc đi lại từ đầu này sang đầu kia của trái đất sẽ chỉ mất có 45 phút. Chúng ta có thể có dịch vụ bay siêu tốc như vậy. Bạn biết rằng trước đây, bạn thường gửi bưu kiện bằng máy bay, thì trong tương lai rất có thể bạn sẽ có tàu vũ trụ để gửi bưu kiện ra nước ngoài. Từ trước khi có dịch vụ gửi bưu kiện bằng tàu vũ trụ, đã có ngành công nghiệp du hành vũ trụ. Ngay lúc này, trên trái đất đang quay của chúng ta, còn có rất nhiều người yêu thích vũ trụ đến mức họ muốn sau khi qua đời, tro của mình sẽ được đưa lên vũ trụ. Chúng ta đã có ý tưởng rằng sẽ có một ngành dịch vụ đáp ứng nhu cầu này của con người với mức giá hợp lý mà người ta có thể bỏ ra. Khi nói chuyện với những người lựa chọn dịch vụ của tổ chức Celestis, rất có thể họ sẽ đi ra ngoài, nhìn lên một vì sao xa xăm và nói, đó là nơi chồng tôi ở. Nhiều người cho rằng dịch vụ hỏa táng trên vũ trụ chỉ là một trong số rất nhiều tiềm năng mà công nghiệp vũ trụ có thể mở ra. Có nhiều ngành công nghiệp trị giá hàng trăm, hàng nghìn tỷ đô la sẽ ra đời, liên quan đến những việc mà con người cho là giá trị, như bất động sản, năng lượng, tài nguyên có sẵn rất nhiều trong vũ trụ. Một thiên thạch quặng Niken có đường kính tới nửa km và hàng tấn quặng quý trong vũ trụ. Một thiên thạch quặng Niken có thể trị giá tới 3.000 tỷ đô la. Trong vũ trụ là cả một kho báu. Khi còn bé, tôi luôn mơ ước sau này lớn lên, mình sẽ bay lên vũ trụ và trở thành thợ mỏ để có thể khai thác hết tài nguyên ở đó. Hãy tưởng tượng bạn đang làm việc cho công ty khai thác mỏ ở Colorado và bạn mới nhận được một bức thư đề nghị bạn và gia đình chuyển tới sống tại một hành tinh khác. Lãnh thổ đầu tiên của con người sẽ xuất phát từ việc ngành công nghiệp vũ trụ muốn khai thác khoáng sản và cần đến nguồn lực con người. Cuối cùng, con người sẽ thiết lập nên những lãnh thổ của mình ở chính nơi đó, với cùng lý do về tài nguyên, mà vì lẽ đó họ đã tìm đến những hành tinh xa xôi. Tôi là những nhà thám hiểm. Vì thế, việc đến mặt trăng hay sao Hỏa để sinh sống cần có những người tình nguyện chấp nhận rủi ro và thử nghiệm trước. Tôi biết việc này sẽ vô cùng khó khăn. Tôi biết có thể sẽ có 100 hay 1.000 người muốn đi với tôi. Tôi cho rằng đây chính là lúc chúng ta cần bắt đầu tính đến việc sống ở một hành tinh khác.
Con người cần có oxy, nước và thức ăn, đó là những nhu cầu cơ bản. Vì thế, việc tạo ra một môi trường sống cho con người ở ngoài vũ trụ là một việc vô cùng tốn kém. Vậy tại sao phải cần con người đến sống ở đó? Robot sẽ thích hợp hơn nhiều, và việc dùng robot cũng đỡ tốn kém hơn. Thậm chí, bạn không cần tính đến việc phải mang chúng quay về trái đất sau khi kết thúc nhiệm vụ. Chúng ta biết rằng máy móc có thể chịu đựng được những điều kiện mà con người không thể chịu đựng được. Vì thế, bạn có thể nói rằng tương lai của vũ trụ đều phụ thuộc vào máy móc. Nhưng tôi không cho là như vậy. Tôi tin rằng con người sẽ làm chủ vũ trụ vì một lý do đơn giản là chúng ta muốn tự mình tới đó. Có một nơi dành cho cả hai, cho cả robot và con người. Và tôi nghĩ xuyên suốt lịch sử du hành vũ trụ, chúng ta đã có những robot thám hiểm. Nhưng chính con người mới là những nhà thám hiểm thực sự khi tạo ra những máy móc đó. Các con tàu vũ trụ mang robot quả là những tác phẩm của con người. Chúng là tai mắt của chúng ta. Chúng thay con người tới được những nơi mà chúng ta không thể tới. Trên thực tế thì Voyager-1, một tàu vũ trụ robot được phóng cách đây vài chục năm, vẫn đang trên hành trình đến với các vì sao trong hệ mặt trời. Bởi vì Voyager-1 là con tàu mang thông điệp đầu tiên của con người phóng ra ngoài khoảng không vũ trụ. Con tàu vũ trụ được phóng lên, mang theo một chiếc đĩa mạ vàng, có chứa 100 bức ảnh, nhạc và âm thanh từ trái đất, bao gồm cả những lời chào được dịch sang 55 thứ tiếng khác nhau. Đó là tiếng Gujarati, có nghĩa là đây là thông điệp của con người từ trái đất, xin hãy liên lạc với chúng tôi. Tôi nghĩ việc gửi thông điệp đi là một việc làm còn quan trọng hơn cả việc liệu có nhận được câu trả lời hay không. Bởi chúng ta là một xã hội văn minh đã quan tâm tới việc gửi đi thông điệp chào hỏi. Tuy nhiên, việc quyết định xem thông điệp nào nên được gửi đi từ trái đất đòi hỏi nhiều công sức, bởi vì khả năng nhận được thông điệp hồi âm thu hút sự chú ý của nhiều người. Khi nhìn lên bầu trời rộng lớn, nhìn lên hàng trăm hàng triệu vì sao, bạn có thể nghĩ rằng liệu còn có hệ mặt trời nào khác không? Thật khó khi nghĩ rằng chúng ta là những sinh vật thông minh duy nhất sinh sống trong vũ trụ rộng lớn này. Đối với tôi, nếu có thể tìm thấy một tế bào đơn nào của sự sống đang tồn tại trên đá hay trong nước, chúng ta có thể khẳng định rằng không chỉ trái đất mới có sự sống. Chỉ cần một tế bào sống thôi là đủ. Nếu nhiều hơn thế thì quá tốt. Chúng ta có thể đã tìm thấy dấu hiệu của sự sống trên sao Hỏa. Nhưng để tìm kiếm những sinh vật sống thông minh, chúng ta sẽ phải tiếp tục đến với những hành tinh xa xôi hơn nữa. Có thể cách đây hàng nghìn năm ánh sáng, để tìm ra những người hàng xóm mà chúng ta vẫn muốn bắt liên lạc với họ. Sure are spooky-looking things, aren't they? The ancient race of Conicans didn't think so. You'll see lots of them in that Conican city we're going to visit. The totem heads are supposed to guard their cities. I think human beings have a tendency to fear. Tôi nghĩ con người thường sợ những gì mình không biết. We do have a tendency. Chúng ta thường tưởng tượng ra cuộc sống ở bên ngoài trái đất. Đôi khi ta thường cảm thấy sợ sệt vì điều đó. Tôi không thấy người ngoài hành tinh đáng sợ. Thực ra tôi chưa bao giờ gặp họ cả, nên tôi thấy thoải mái khi nói về họ. Nhưng nếu quả thật tôi gặp một người ngoài hành tinh và bị tóm lên một chiếc phi thuyền, có lẽ lúc đó tôi sẽ phải thốt lên, tôi sợ lắm. Vũ trụ luôn thu hút sự quan tâm của chúng ta vì những gì nó cho ta thấy.
Đó là sự mênh mông đến vô tận. That vastness being the unknown. Sự mênh mông đó có cả khoảng cách vô cùng xa xôi từ trái đất tới một hành tinh gần nhất, càng thu hút con người muốn đến được với vũ trụ. Vấn đề chính ở đây là giới hạn về tốc độ. Theo các định luật vật lý, vận tốc của ánh sáng là giới hạn tốc độ cơ bản, vào khoảng 297 km/h. Đó cũng chính là điều ngăn cản con người đến với các vì sao. Nếu bạn muốn tới được vì sao gần nhất, khoảng cách cũng là 4,3 năm ánh sáng. Có nghĩa là nếu đi với tốc độ của ánh sáng, bạn phải mất tới hơn 4 năm mới có thể tới được đó. Tôi chắc chắn rằng chúng ta có thể thắng được tốc độ ánh sáng. Có thể tôi sẽ không được thấy điều đó trong cuộc đời mình, nhưng các nhà khoa học và vật lý đang phát triển những kỹ thuật có thể thắng được vận tốc ánh sáng. Tôi nghĩ việc du hành vũ trụ sẽ trở nên vô cùng tuyệt diệu. Chắc chắn nó sẽ rất tuyệt vời khi bạn được gặp những người ngoài hành tinh sinh sống trong vũ trụ bao la. Bất kể có thể thắng được vận tốc ánh sáng hay không, hầu hết mọi người đều tin rằng trong tương lai, con người sẽ tìm được cách đến được với các vì sao. Bạn chỉ việc đứng tại đây rồi ra tín hiệu nào đó, bạn sẽ nhận thấy mình đang đứng ở một nơi khác. Chỉ loáng một cái là biến mất. Đó là tất cả những gì tôi biết. Trong phim Star Trek, bạn sẽ được phân rã thành các nguyên tử, và cơ thể bạn sẽ được chuyển đi dưới dạng tín hiệu radio để có thể tới được một nơi khác. Curtis là một kỹ sư, anh ấy vô cùng nổi tiếng. Mọi người đều yêu quý anh ấy. Anh ấy là người có thể làm cho mọi người biến mất từ nơi này đến nơi khác. Nên mỗi lần muốn đi đâu đó, mọi người chỉ việc nói, hãy đem tôi đi, Curtis. Các câu chuyện viễn tưởng luôn nảy sinh trong tôi hai chữ nếu như. Và bằng cách hỏi bản thân những câu hỏi như vậy, chúng ta có thể tin vào một ngày nào đó sẽ tìm thấy đáp án cho những câu hỏi dường như không thể tìm ra câu trả lời một cách thông minh nhất. Nhiều lý thuyết về du hành vũ trụ đều bắt nguồn từ khoa học viễn tưởng, như việc đạt đến tốc độ ánh sáng. Nếu với tốc độ nhanh nhất đạt được hiện nay, bạn sẽ phải chuẩn bị cho một chuyến đi mà mất ít nhất 30.000 năm. Ta có thể phóng một con tàu vũ trụ sinh học lên trên vũ trụ. Nó có khả năng tự cung cấp như trồng trọt và chăn nuôi. Tôi không biết nó phải lớn đến cỡ nào, nhưng chúng ta có thể phóng nó lên, chậm thôi, lên trên các vì sao. Cứ cho rằng chúng ta có thể phóng một con tàu chở nhiều thế hệ người như chúng ta đang sống trên trái đất. Và nếu sống sót khi không bị va vào đá, hay không bị hết oxy, thức ăn hoặc nước uống, thì chúng ta có thể nghĩ đến việc sẽ có một nhóm người cuối cùng sẽ đến được và sinh sống ở các vì sao. Trong khi con tàu chở nhiều thế hệ người trên lý thuyết có thể thực hiện được, thì con tàu sinh học trên trái đất này lại có vẻ không thực tế lắm. Những thực vật cần thiết để sản xuất ra oxy và thức ăn đều không sống được, và những người tình nguyện đều không thể kiên nhẫn được lâu hơn. Cho tất cả rơi vào trạng thái đông lạnh có vẻ là một biện pháp hợp lý hơn. Chỉ cần làm đông lạnh mọi thứ trong khoảng 500 năm, sau đó khi tới nơi, mọi thứ lại được giã đông và sống trở lại. Điều này nghe có vẻ chắc chắn hơn. Tại Hollywood, những cơ thể được ướp lạnh rồi đưa vào vũ trụ là một biện pháp thường thấy. Nhưng dường như điều này không được ổn cho lắm. Sau cuộc thăm dò cuối cùng về con tàu Gemini 12, người ta đã đi đến một kết luận không vui rằng con tàu có thể đã bị phá hủy hoặc mất tích trong vũ trụ. Hiện tại, việc ngắm nhìn vũ trụ chủ yếu qua kính thiên văn. Những chiếc kính thiên văn thế hệ mới của NASA sẽ đưa con người đến với những chuyến đi kỳ lạ. Kính thiên văn thế hệ mới cho phép nhìn thấy các vì sao xa xôi. Điều đó được xem khó như việc tìm thấy một đốm lửa đang cháy tại Moscow từ New York.
Bằng việc phân tích ánh sáng, những nhà thiên văn học sẽ biết được hành tinh nào có những điều kiện thích hợp cho sự sống. Chúng tôi muốn đặt chiếc kính thiên văn này trong vũ trụ, gần sao Thiên Vương, bởi vì nếu ở gần mặt trời, sẽ có nhiều bụi trong hệ mặt trời che khuất tầm nhìn, khiến chúng tôi khó có thể nhìn thấy được các ánh sáng mờ phát ra từ những hệ mặt trời xa xôi. Tôi nghĩ khám phá về những hệ mặt trời khác trong quá trình tìm kiếm sự sống trong vũ trụ trong hàng thập kỷ đã bao gồm cả việc quan sát những hành tinh xa xôi. Bởi vì thực tế việc con người tới được đó là rất khó. Tất nhiên, khi biết được về hệ mặt trời của chính mình, chúng ta sẽ còn biết được nhiều hơn thế nếu đích thân tới đó. Con người trước đây cho rằng mình không thể bay, thì thực tế chúng ta đã bay được. Con người trước đây cho rằng mình không thể đi nhanh hơn tiếng động, thì ngày nay chúng ta đã có thể làm điều đó. Con người trước đây cho rằng mình không thể bay lên vũ trụ, thì bây giờ chúng ta đã có thể. Giờ đây, các vệ tinh nhân tạo vẫn đang hoạt động trong hệ mặt trời. Ai biết được còn điều gì đang chờ đợi chúng ta? Tôi tin rằng trong vài chục năm tới, chúng ta sẽ có trạm nghiên cứu đặt tại mặt trăng. Và cũng trong vài chục năm nữa, chúng ta sẽ có thể tới được sao Hỏa. Chúng ta có thể đặt trạm nghiên cứu trên một hành tinh khác. Và tôi nghĩ 50 năm sau, việc du hành vào vũ trụ sẽ trở nên phổ biến hơn. Tôi nghĩ một khách sạn hay một tàu vũ trụ Pan Am sẽ trở thành hiện thực. Trong 500 năm nữa, chúng ta có thể tới được tất cả mọi nơi trong hệ mặt trời. Con người với sự giúp đỡ của máy móc sẽ khám phá khắp nơi trong hệ mặt trời. Có một vài điều chúng ta đã biết, tương lai của con người trong vũ trụ là điều chắc chắn. Kỷ nguyên chinh phục vũ trụ vừa mới bắt đầu, và những thế hệ sau sẽ đạt được những thành tựu mới. Sẽ không bao giờ có đích cuối cùng. Khi con cháu chúng ta không còn mơ ước với việc chinh phục vũ trụ nữa, thì tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ không có một xã hội có giá trị. Đối với tôi, với tư cách là một nhà khoa học nghiên cứu về vũ trụ, thì vũ trụ chính là nhà của mình.